thì chốt à. Ở lên nha anh em. Bánh mương. Ghê à. Xiết luôn hả? Lấy gì nhậu không đi. Đó, về em. Đó. Chết cái chùm nho của tôi à. Cầm cân thôi. Gỡ cá luôn nghe anh. Có gỡ cá luôn không? Gỡ thôi nha. Là gỡ được chứ phải đợi được kiểm đuổi phải không? Cá bự với phải để. À, Con nhỏ này gỡ đi. con này cũng được 2 kg mà. 3 kg hơn. 60. Rồi bắt. Hay quá. Học em. Hẳn cây luôn. Một em. Tới một nha. Nó lên anh ơi. Để chục thả luôn nha.
chốt à. Thấy kèm cái. Chưa. Mấy chỉ máy luôn. Kìm coi đâu đặng, nãy con em là một cái kìm đặng đó có không em? Nè. Cá bạc với vợ luôn. Chạy nó đã rồi. Gãy ông nội ơi. Mấy chỉ máy luôn. Sợ nha. Ông nói đào cho ông trốn luôn quá. Rồi 3 kg 3.
dây mình. Quá lượng nghe trên cần ăn hoài. Đây cỡ lớn á. Ê, được á, 7-8 kg ông nội. Cái kiệm mình đẳng đi. Mua Tối mày mệt chứ tao mệt à. Tay đi. Vô trong đi, vô sát bờ đi. Ừ. Này 5,5 kg đâu lại nè. Móc chồng móc đầu lại mai nha. Ba em biết lắm mà nhìn cá đâu.
Kèm đâu, kèm đâu. Quay qua thấy hết hồn.